Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Diệp Phàm và Bàng Bác đã chiến thắng đám người Hàn Phi Vũ một cách áp đảo và không dễ dàng bỏ qua cho đám người này. Hai người thu lấy toàn bộ bách thảo dịch trên người bọn chúng và lấy đi những bảo vật quý giá. Sau khi thu được vô số dược dịch từ đám người kia, Diệp Phàm và Bàng Bác đã trở về phòng tu luyện. Cả hai ngồi xếp bằng và cùng nhau uống nó. Bàng Bác chỉ uống có vài bình là cơ thể đã bắt đầu không thể chịu đựng được nữa. Thế nhưng Diệp Phàm lại chẳng hề có cảm giác gì. Mãi cho đến khi bình bách thảo dịch cuối cùng được tống nuốt vào bụng hắn, thì lúc này biến hóa mới tựa hồ phát sinh. Từ trên người hắn, một cột sáng màu vàng kim bỗng chốc bao quanh thân thể. Ngay sau đó, nó đã phóng thẳng lên trời cao. Chứng kiến một màn này, Bàng Bác thất kinh, hắn chỉ sợ Diệp Phàm uống quá liều nên cơ thể lúc này không chịu được mà muốn nổ tung. Ngay khi hắn định đi tìm lão sư Ngô Thanh Phong để trợ giúp, thì Diệp Phàm đã tỉnh dậy ngăn hắn lại. Lão nhân Ngô Thanh Phong đã từng nói, loại thể chất của Diệp Phàm thì chỉ có thể dựa vào chính bản thân hắn, người ngoài không cách gì trợ giúp được. Người đã từng nói, nếu sinh mệnh chi luân của người khác là đất thì của hắn là một khối thần thiết. Khi trồng hạt giống xuống đất, phải mất bao nhiêu công chăm sóc tỉ mỉ, hạt giống mới nảy mầm, bừng lên sức sống mạnh mẽ. Mà đã là thần thiết thì ngươi có trồng xuống bao nhiêu hạt giống tiên thì cũng khó có thể sinh trưởng. Dưới tình huống như vậy thì chỉ có cách là lột xác ở ngay bên trong thần thiết thì mới có hy vọng sinh tồn. Bằng không, cho dù ngoại giới có dùng điều kiện ưu việt tới đâu để giúp đỡ, cũng khó mà làm thay đổi được nó. Sau vài canh giờ cảm ngộ đạo tắc, Diệp Phàm cuối cùng cũng mở to hai mắt. Tại khổ hải của hắn đã xuất hiện một luồng ánh sáng màu vàng, chỉ nhỏ như hạt vừng nhưng lại rực rỡ vô cùng. Mặc dù hiện tại nó còn hơi nhỏ nhưng không phải vấn đề gì quan trọng, chỉ cần tiếp tục tu luyện chắc chắn sẽ dần dần to ra. Diệp Phàm và Bàng Bác thảo luận rất lâu, cuối cùng đều nhất trí cho rằng thể chất của Diệp Phàm quá đặc thù, giống như một cái động không đáy, cần một số lượng lớn bách thảo dịch mới có thể mở ra được khổ hải. Sau khi đưa ra kết luận, điều làm hai người khó khăn chính là hai người là những đệ tử mới nhập môn, cách 3 tháng mới được một bình bách thảo dịch, 1 năm cũng chỉ được 4 bình, mà Diệp Phàm mới chỉ mở khổ hải được bằng hạt vừng, đã mất tới 59 bình, đã bằng số lượng người khác sử dụng hơn 10 năm, quả thực là quá kinh khủng. Những ngày sau đó, Diệp Phàm và Bàng Bác càng khắc khổ tu luyện, muốn đề cao thực lực của bản thân. Trong thời gian này, lập nhân Ngô Thanh Phong từng gọi Bàng Bác tới hậu sơn của Linh Khư Động Thiên. Ông chính thức xác định hắn là mầm tiên, động viên hắn phải nỗ lực tu luyện, sớm ngày khơi thông thần tuyển, lúc đó sẽ thu hắn làm đệ tử cuối cùng của mình. Sau ngày hôm đó, chuyện đám người Hàn Phi Vũ bị Diệp Phàm và Bàng Bác đánh cho cắm mặt xuống đất đã lan khắp Linh Khư Nhai. Hàn Phi Vũ quyết không chịu được nỗi nhục này, bởi vậy hắn cho người đi điều tra hai tên tân sinh này và đem tin tức đến gặp Hàn trưởng lão. Sau khi biết được hai người bọn họ đã uống nước thần tuyền và ăn thánh quả tại Thái Cổ cấm địa, Hàn trưởng lão vô cùng phấn khích. Thân thể đặc thù của hai kẻ này rất thích hợp để lão nghiên cứu luyện chế đan dược. Chính vì vậy, lão đã giao cho Hàn Phi Vũ nhiệm vụ bắt Diệp Phàm và Bàng Bác đến để lão ta nghiên cứu. Sáng hôm sau, Diệp Phàm và Bàng Bác đến Linh Khư Nhai, nghe pháp như mọi khi, thế nhưng vừa đến tới trung tâm quảng trường thì bọn họ đã bị đám người Hàn Phi Vũ chặn lại. So với lần trước thì hôm nay, rõ ràng Hàn Phi Vũ đã có chuẩn bị, hắn đem đến gấp đôi số người hôm trước để trả thù Diệp Phàm và Bàng Bác. Rất nhanh đám người kia đã bao vây Diệp Phàm và Bàng Bác, mặc dù cả hai thật sự không muốn gây chuyện nơi đông người, nhưng một khi đối phương đã động thì bọn họ cũng không ngại chạm. Chính vì thế, một cuộc chiến đã liền nổ ra, lúc này đã có không ít người kéo đến, nhưng chỉ đứng xa quan sát, không có ai dám bước lên khuyên can. Tại nơi này, toàn bộ đều là người mới nhập môn không lâu, đối với thanh niên có thúc công là luyện dược sư, trong lòng tất nhiên là sợ hãi. Phía trung tâm quảng trường, đám người kia đã bắt đầu ra tay, chỉ thấy quang hoa lóe lên, một thanh niên ra tay nhanh như chớp, bàn tay như quỷ mị, hình thành một lưỡi đao chém về phía Diệp Phàm. Nhưng điều làm cho hắn không nghĩ đến chính là phản ứng của Diệp Phàm cũng rất nhanh, lùi sang bên 2 bước, rất nhẹ nhàng tránh né được một đòn kia. Không chỉ vậy, Diệp Phàm sau khi nắm được tay hắn như nhấc người rơm, vung lên rồi đập mạnh xuống đất. Ở bên cạnh, Bàng Bác cũng không yếu thế, hắn tung một quyền lên lưng một tu sĩ vừa phóng đao tới. Cú đấm này rất mạnh, thân thể thanh niên kia run lên, máu từ trong miệng không ngừng tràn ra. Tất cả những người ở xung quanh đều ngây dại, điều mà mọi người không nghĩ đến chính là Diệp Phàm và Bàng Bác từ bị động thành chủ động, rất nhanh đã giải quyết đám người kia, khiến bọn chúng cắm đầu xuống hồ sen. Chuyện này rất nhanh đã đến tai Ngô trưởng lão, bởi vậy ông đã đến gặp Diệp Phàm và Bàng Bác, sau quấn bọn họ một trận. Ngoài mặt thì gõ đầu bọn họ mấy cái răn đe, thật ra trong lòng ông rất cao hứng vì học trò của mình không dễ dàng bị bắt nạt. Sau đó, ông bắt đầu dạy cả hai cách ngưng thần sử dụng kiếm ý. Đến đây thì cũng hết tập 11 siêu phẩm Giá Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.